Ca mắc COVID-19 mới ghi nhận tại 49 tỉnh thành, vẫn còn nhiều F0 cộng đồng. Ngày 28 tháng 10, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 4.876 ca mắc COVID-19 tại 49 tỉnh thành, với 1.980 ca cộng đồng. Riêng Hà Nội ghi nhận 31 ca với ổ dịch mới liên quan đến đám ma ở Mê Linh rất phức tạp. Tính từ 17 giờ ngày 27 tháng 10 đến 17 giờ ngày 28 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.892 ca nhiễm mới, trong đó 16 ca nhập cảnh và 4.876 ghi nhận trong nước, tăng 472 ca so với ngày trước đó tại 49 tỉnh, thành phố. Có 1.980 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.069, Đồng Nai, 745, Bình Dương, 618, An Giang, 286, Tây Ninh, 190, Hà Giang, 184, Kiên Giang, 160, Tiền Giang, 139, Cần Thơ, 138, Quảng Nam, 129, Sóc Trăng, 128, Bình Thuận, 116, Long An, 93, Trà Vinh, 92, Phú Thọ, 81, Đắk Lắk, 80, Cà Mau, 78, Gia Lai, 58, Nghệ An, 43, Bến Tre, 39, Hậu Giang, 39, Nam Định, 38, Hà Nội, 31, Thừa Thiên Huế, 31, Khánh Hòa, 30, Đồng Tháp, 26, Vĩnh Long, 25, Ninh Thuận, 22, Thanh Hóa, 22, Hà Nam, 21, Lâm Đồng, 20, Bà Rịa, Vũng Tàu, 19, Bắc Ninh, 12, Phú Yên, 10, Quảng Ngãi, 9, Quảng Bình, 9, Vĩnh Phúc, 7, Quảng Trị, 7, Kon Tum, 6, Đắk Nông, 6, Bình Định, 5, Đà Nẵng, 4, Bắc Giang, 3, Hưng Yên, 2, Lào Cai, 2, Quảng Ninh, 1, Lạng Sơn, 1, Thái Nguyên, 1, Yên Bái, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.980 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 905.477 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 152 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 9.193 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 900.669 ca, trong đó có 811.146 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên, Hòa Bình, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 429.082, Bình Dương 231.024, Đồng Nai 63.715, Long An 34.541, Tiền Giang 16.124. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.649 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 813.963 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.687 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.803, thở oxy dòng cao HFNC 446, thở máy không xâm lấn 99, thở máy xâm lấn 319, ECMO 20. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 54 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 25, Bình Dương 6, Tiền Giang 4, Long An 4, Tây Ninh 4, Đồng Nai 3, Sóc Trăng 2, Kiên Giang 1, Cần Thơ 1, Đắk Lắk 1, Bạc Liêu 1, An Giang 1, Ninh Thuận 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 60 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.910 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 28 tháng 10 có 1.170.967 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 77.145.612 liều, trong đó tiêm một mũi là 54.520.772 liều, tiêm mũi 2 là 22.624.840 liều. Về phân loại cấp độ dịch trong cả nước, tính đến ngày 27 tháng 10, có 63 phần 63 tỉnh thực hiện đánh giá cấp độ dịch theo nghị quyết số 128 NQ-CP, trong đó 7.264 xã, phường cấp độ 1, 68,5%, 3.126 xã, phường cấp độ 2, 29,5%, 145 xã, phường cấp độ 3, 1,4%, 67 xã, phường cấp độ 4, 0,6%. Theo công bố cấp độ dịch của các địa phương trên trang thông tin điện tử của Bộ Y tế.